Nhân dịp Quốc Khánh 2 tháng 9 thì xin gửi đến mọi người một ca khúc tràn đầy tình yêu nước, tình dân tộc, để chúng ta gọi là gợi nhắc nhớ đến hòa bình, và để nhắc rằng chúng ta luôn phải cố gắng gìn giữ những gì mà thế hệ ông cha đã để lại. Ca khúc được mang tên Cô Gái Mới.